Hôm qua em hứa hẹn trăm đường, hôm nay khi thôi say em nói em đuổi. Hôm qua em vẫn rất dễ thương, hôm nay câu chia tay em nói ngang ngược. Hôm qua là nắng gắt, hôm nay là mưa rông. Không phải là thời tiết biết nói về ai không. Quên nhau dễ, để thành xa lạ. Không phải đến từng ngày yêu thương nhau ghê. Đậm